بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبي مبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، benar-benar mengfadilat Allah Subhanahu wa taala dan rahmat Allah Subhanahu wa taala mai tengok umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umat kong akhir zaman ni, dan ya Allah Subhanahu wa taala kurnia dan betal berai mong rahmat dan fadilat kong lu. Dalam hadis ni, dan ya Allah Subhanahu wa taala mong rahmat Allah Subhanahu wa taala mai tengok umat akhir zaman, dan ya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni, dan ya Allah Subhanahu wa taala maaf ampun berai atau tihu kea o pak ananga kong mata ngak nan punyu chu chong hong tihu mata bomnong o atau ananga atau pupunui mjai nan ngak nau hong vai ktai tan hatum pupunui atau ananga kong ngak nau hong mata ka kip sangkot hong gup nyu na makani tihu kuasa telak la o hatum tumpi ananga nan ya Allah Subhanahu wa taala maaf berai dan leg leng berai dan tihu keo pak hatum pupunui atau amal tumpi nan ni je hasa nikmat, ni je hasa rahmat kongpung mong Allah Subhanahu wa taala mai pak umat ni. Ya kata dalam hadis ni makanai Allah Subhanahu hadis ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadis kong riwayat nyumong an Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna Allah tajawaza an ummati al-khata'a wan nisyan wa mastukrihu alaih. Makna hadis ni berkata Allah Subhanahu wa taala maaf berai atau leg leng berai pak umat kau ni nan ya bu ngak chu chong hong ti hom ta bom nong o atau pupunui mjai madam kong chu chong hong ti hom ta bom nong o dan pupunui atau ananga kong chu chong hong vai ktai dan pak ke kong gang bong khat bong khom neo ti ngo nyu hong nyu ti ho kwa sa tlag o ngạ hong ka hong gang kiếp sangkot hatum ananga kong nyu ngạ hong gang kiếp sangkot pak ananga kong chu chong nyu ngạ pak ananga kong chu chong hong ka kiếp sangkot mong gang mai ploh nyu ti ho kwa sa tlag la o ma ka tong klau chini ni nan ya Allah Subhanahu wa taala maaf berai dan leg leng berai pak hatum pupunui atau ananga kong chu chong tong pi nan. Yang dalam hadis ni ho pacamaikan la mong rahmat Allah Subhanahu wa taala tengok umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni, dan ya Allah Subhanahu wa taala maaf ampun berai dan leg leng pak chu chong nan ya hapin lai ya nyu ngạ nan hong ti hom ta nyu ngạ pakka kong chu chong nan makanai hong nyu vai ktai atau nyu ngạ nan makanai hong ti hom ta bom nong o pak hatum pupunui atau ananga kong nyu ngạ nan makanai ploh nau pu leg leng makanai nan ya leg leng pak tu sa pa nyu man leg leng pak tu sa tengok kum ho chkong kong nyu ngạ nan hong ti hom ta bom nong o atau hong vai ktai nan ti ho kan makna hukum nyu nan makanai dạo pot o dạo cái leg leng pe o misalkan nyu dạo ka sa ogang kong nyu smeng hong nyu nan ti hom ta smeng o yanan nyu smeng hong ti hom ta smeng o nan makanai Allah Subhanahu wa taala po mu nyu nan ya ti ho tu sa o tengok smeng pa nyu hong ti hom ta smeng o nan tetapi hukum nyu cứ nyu dạo tai pia smeng nyu wa dạo kong hapin lai ya nyu tai bo lai nyu smeng kong thuh na ploh na makanai hong ti hom ta smeng o yanan chang lafaz dalam hadis ni makanai atau makna dalam hadis ni makanai nan ya ga leg leng berai pak nyu pak tu sa pak nyu pak chu chong nan man pak tu sa pak nyu nan tetapi hukum cứ to dạo kong hukum nyu cứ to dạo kong dạo ka misal te hupo tu mai dạo ka misal kai dạo ka sa agang kong nyu pamtai agang muslim hong te hom ta bom nong o dạo ka to dalam
Phu mà sâu punyu nó mà cái này bầm non như nên khăn nào bầm tay agang con cà phê mình tới tới pi chả bạn nương còn nhu châu nên nào nhu hồi dạo agang con cà phê nó nhu là dạo nó thì ngó agang Muslim vậy nên trong mà pla bị ní nhu thì hậu tu sa o thì ngó anh ngạ còn nhu ngạ nào nào bầm tay agang Muslim không thì không ta bầm non o nên tới tới pi cứ nhu dạo kia học công nhu cứ như dạo tay bị giá dạo tay bị giá ati ya mà na nhu chung ngư chặt nên vợ dạo tay phía chung ngư chất nào pa ahli mà giật nên vợ giàu cùng nên nhớ lui tra còn phẩm tay sau gần năm cái này nên nhớ dạo phía nào pa agang cũng dạo phẩm tay nên vợ cánh tay tu sa năm cái này Allah subhanahu wa ta'ala maaf berai dan lược lên berai tetapi dạo tay hukum nyu dạo tay phía vợ giàu cùng Hapin layer ahli menjadi mengenai tim tia. Tentu dalam Al-Quran Al-Karim dan ya Allah Subhanahu wa taala hu pacabaikan la Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Ini dalam ayat mengenai wahai Allah wahai pa kau la tu'akhidna juya hơn mengenai mự na tingo atom anh ngạ phong con cao ngạ nằm cái này hùng ta vài tay à tàu chủ chồng vậy đến tụt làm ở nằm cái này phải cho bài khan lại Allah subhanahu wa taala maaf berai nào thì ngộ omat mẹ pa omat nhưng mà cái này nên nhớ tụm anh ngạ cùng ngạ nào hùng chủ chồng cùng ngạ chủ chồng nằm cái này hùng thì hùng ta bồng non ó à tao ngạ chủ chồng nên nằm cái này hùng sập vài tay tụt làm ở cái Allah subhanahu wa taala firman wa laysa alaykum junahun فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم maka tihum ta panha o mà tihum ta chu chong o nào thì ngộ phong con đồng pi hư nên mà cái này hapin lai ta ngạ chu và hapin lai phong hư nên cái này ta ngạ chu chong nên hong tihum ta cô bầm non o ngạ chu chong nên hong tihum ta bầm non o tội thì làm tay phong con đồng pi hư vậy nên hatum kung ngạ hatum pupunui atau ana ngạ kung ngạ chu chong hong thì hum ta bom non atau niat to tram tai o nan maka hatum ana ngạ nan tan pupunui nan nan ya Allah subhanahu wa taala maaf berai tan lực lên berai tan kau baca mai kai lại to dalam hadis ni makanai nan ya Allah subhanahu wa taala maaf berai nau tingo umat ni makanai nan ya tingo hatum tingo kum ho chkong ko nyu ngạ hong ti hom ta bom non o atau kum ho chkong ko nyu ngạ nam cái này hom ta vài tay nam cái này nên nhớ tingo tu sa nên mình atau pu con gang kip som kot tingo pupunui atau an ngạ cùng padai pu nyu ngạ hong chu chong mong sarap ko padai nào cái này nên nhớ tingo an ngạ tingo tu sa mình tetapi ti hokan tingo pu hukum o ya Syekh Ibn Abdul Bar kết hôm ya là gaho ai cái phim cao tiếng ngọ mà na nhu ulama ai cái phim cao tiếng ngọ bộ phận Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lại Allah subhanahu wa taala maaf berai mà tiếng ngọ umat ni cái này mà tiếng ngọ umat kết ni cái này nên ya hatum an ngạ cùng ngạ chu chong hong te hong ta bom nong ó atau hatum an ngạ atau bộ phận con dây atau con ngạ nên hong vài tay ni cái này nên ya tiêu hô cân tiếng ngọ gặp ai không hapin lai ta ngạ chu chong atau ngạ khút kha là tiếng ngọ gặp ai bạn nữ Indonesia mà cao và chụp dạo tay bia smom ta bom nón atau hong vài tay cái đây tetapi cân tay tụi đưa tiếng ngọ tu sa nên mình tu sa Allah subhanahu wa taala maaf ampun berai tetapi tiếng ngọ gặp ai nữ Indonesia atau tiếng ngọ hạ bạn nữ Indonesia cứ và chụp dạo tay bia dạo tay slave mereka gang vợ ông mai tiền tung pi nên dalam hadis ni mengenai pecah ikan pak trailer Islam ci ukama hasa kon tiho ka pactang atau tihokan chia ukama kong ctang dan chia ukama kong nal hoa nó bukan Islam ci ukama kong petal rahmat dan ci ukama kong senang dan ci ukama kong tiho patrau ma tingo umat ni o nên nhớ hapin lai mata ngạ
atau mày bột nuôi nó cái này hong chu trong bột nuôi mày nên hong chu trong atau anh ngạ nên hong chu trong hong thì hong ta bầm non tội làm nhiều ó atau bột nuôi atau anh ngạ nên cái này ngạ nên nào hong vài tay nên nào mà cái này atau hong ta ca bằng khất bằng không mong mai chặt than tội thì chúng vinh gục nhiều nên hong gục nhiều thì hồ rito dan prom khấn hi ngạ bạ anh ngạ nên ó nên như Allah subhanahu wa ta'ala maaf bray dan lược lên bray nào bạ hatum anh ngạ con chủ trong tổng pi nên dan tội làm hadis ni hậu bạch bài khan cái nên như umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni makan ni afdal chiang umat kai dan xem chiang umat kai tổng pi nên như hong Allah subhanahu wa ta'ala petala rahmat bray me pak umat ni makan ni nên như con lulu tan tội làm hadis ni con nên như hậu bạch bài khan con mẹ pak umat ni makan ni nên như lược lên bray dan maaf bray pak chu trong pak nhu thì ngọ anh ngạ còn nhiều ngạ hong vài tay tan ngạ nên nào mà cái này hong thì hùng ta bồng non ó tao ta cà kịp song cốt móng mà chặt than tội thì chúng vinh cũng nhiều hatian pun kaum muslimin kong lo hormat ini kau baca baik kala hadis kong pak tu mai belah ni nên ya Allah subhanahu wa ta'ala maaf bray thì ngọ tu sa thì ngọ cùng ho nên mình tetapi hukum nyu cứ tội vào cùng sao gang cùng nyu smeng hong thì hong tệ smeng ó nên ya nyu nên thì hu tu sa ó hạt pin này ya hong nyu ngạ nó con nyu smeng nên nào hong vài tới tao con nyu smeng nên nào mà cái này hong gang và khách và không nyu tao nyu smeng nên nào mà cái này hong vài tay nên nào mà cái này nhu hu tu sa tetapi về chụp dạo về nhu nên mà cái này smeng vợ hạ băng kế hạ pin lại với nhu tại bò lệ nhu smeng nên hong thì hùng tệ smeng o misalkan cái sao gang con nhu ngạ khốt khát gặp ai tại gang cứ về chụp dạo tay nhu bây giờ cần đại Allah so nhu hu tu sa o thì ngọ phụ ngạ chu papanasa gặp tao ngạ khốt khát gặp ai tại gang nên tetapi nhu nên mà cái này về chụp dạo tay bây giờ vậy cả bao gặp ai nên vợ giao ca sạo gan cùng nhu bầm tay gan hong thì hong ta bầm non ô tetapi tu dalam masalah ni habin lai gan padai beri ke nyu nan pani ijma ulama tumpi habin lai gan bakhat bakham nyu beri bầm tay gan krai bây nên o gan bầm tay nyu mà plap ini cứ về chụp thì ngọ group nyu nên mà cái này nên nyu tiêu hô na bầm tay gan on tọ gặt xa dù về nyu ô và lo pon gan bầm tay nyu cái đấy cứ nhu tiêu hồ ai nhu rong phal kiếp song cốt mong mà chặt than chủng vinh gục nhu đau na bầm tay gần khay giờ lại bầm tay gần khay ó và chấp dậu gặp bầm tay nhấu nấn cứ nhu nó mà cái này tiêu hồ ai na bầm tay gần on tọ gặt xa giờ về nhu hồ và lao pon gần bầm tay nhu và lao pon gần bầm tay nhu cái đây vậy nên họ cần lệ tọt trong hadis ni Allah subhanahu wa ta'ala maaf bray pa gần lại giờ cũng dậu gần kiếp song cốt từ ngọ gần kiếp song cốt từ ngọ anh ngạ con gặp đang nhu ngạ và là pon nhu tay nhu hô đi to khăn là ngạ ở cái đấy lúc nào gần lực lên về cái nhu tetapi từ ngọ phụ cầm tay gang nên nhớ gang thì hô nụ nhát tao gang thì hô lực lên về phải nhu ó nhu nó cầm tay gang khai on to gặt xa dù qua phải nhu nên wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.